An toàn cùng xe đạp điện, xe máy điện năm 2014 là năm thứ 2 liên tiếp Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng hãng xe đạp điện HK Bike tổ chức. Cuộc thi gồm 3 phần: thi trắc nghiệm, thi viết và thi tập thể, với tổng giá trị giải thưởng lên tới 110 triệu đồng. Sau 2 tháng kể từ ngày phát động, cuộc thi đã thu hút được hơn 120.000 thí sinh đăng ký dự thi với hơn 150.000 lượt dự thi trắc nghiệm, gần 10.000 bài dự thi viết và 68 bài thi tập thể của các em học sinh tại các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông trên toàn quốc. Đây là một kết quả rất đáng khích lệ, thể hiện sự quan tâm chỉ đạo của ngành giáo dục, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và sự đồng hành của hãng xe điện HK Bike đã tạo nên hiệu ứng tuyên truyền mạnh mẽ của cuộc thi An toàn cùng xe đạp điện, xe máy điện đến với đông đảo các bạn học sinh trên cả nước.